Khi nghe hai tiếng Hà Nội là như có gì đó chạm vào con tim tôi, khi nó thổn thức và rung động lạ thường. Tôi không phải là người Hà Nội theo cái cách là người được sinh ra và lớn lên tại nơi đây. Nhưng không biết từ bao giờ tôi đã nghĩ Hà Nội chính là quê hương thứ hai của mình. Bởi đó là nơi tôi đã được học những chữ tiếng Việt đầu tiên, nơi hiện tại tôi đang sinh sống và làm việc. Hà Nội cất giữ cho riêng tôi những kỷ niệm của thanh xuân và trưởng thành. 9 năm tuy không phải là quãng thời gian dài, nhưng đủ dài để đánh dấu những cột mốc cho một đời người. Và đó chính là quãng thời gian tôi được sống cùng Hà Nội. Nhớ lại lần đầu tiên khi đặt chân đến Hà Nội, ấn tượng của tôi về thủ đô ngàn năm văn hiến là thành phố được phủ màu xanh tươi của cây cối, với rất nhiều hồ nước tràn đầy sức sống. Hơn nữa là một thành phố vô cùng yên bình. Cho đến bây giờ, cảm nhận đó vẫn còn in đậm trong tiềm thức của tôi. Hồi còn là sinh viên đang theo học tại trường Đại học Hà Nội, tôi thường theo bạn bè tụ tập ngồi trà chanh chém gió ở khu phố cổ. Một phần vì con trẻ tuổi ham chơi, một phần cũng muốn giao lưu làm quen với người Việt nhiều hơn, để rèn luyện tiếng Việt, vì trình độ tiếng Việt của tôi hồi đó còn rất hạn chế và khiêm tốn. Người Việt có câu, đi một ngày đàng, học một sáng khôn, quả thật không sai. Tôi thường thích lái xe máy đi lượn lờ phố xá, và cũng chính vì thế tôi có thể thuộc được hết đường phố Hà Nội. Năm thứ tư đại học, tôi được học về môn lịch sử Việt Nam, và rất bất ngờ khi biết rằng tên những con phố ấy chính là tên của những vị anh hùng dân tộc như Hai Bà Trưng, Bà Triệu, Võ Thị Sáu, Quang Trung. Tôi thấy rất ấn tượng về văn hóa chợ cóc ở Hà Nội và thường rất thích đi chợ mua đồ. Ngoài việc mua đồ ở chợ vừa rẻ vừa tươi, tôi còn có thể giao lưu với các cô chú anh chị bán hàng. Có lẽ tôi cũng khá may mắn khi là người nước ngoài nói được tiếng Việt, nên mỗi lần mắc cả mua đồ là thế nào cũng được mua hàng với giá ưu ái. Khi còn là sinh viên năm cuối, tôi đã đi làm thêm bằng việc dạy tiếng Anh, và trong lúc trở lên lớp, tôi thường ghé vào ngồi tại một quán trà đá vỉa hè. Quả thực ngồi đây và nói chuyện với cô chú hàng nước rất thú vị. Môn học tiếng Việt tôi thích nhất đó chính là thành ngữ tục ngữ. Nhưng để hiểu tận cùng ý nghĩa sâu xa của từng câu, tôi cần áp dụng vào thực tế và tiếp xúc với thật nhiều người dân bản xứ, nhất là những người lớn tuổi, vì Việt Nam có câu gừng càng già càng cay. Do vậy, mỗi buổi ngồi trà đá vỉa hè, tôi lại học được khá nhiều thành ngữ tục ngữ mới. Bên cạnh đó, cũng biết khá nhiều thông tin mặc dù không chính thức từ những cô bác bán trà đá vỉa hè. Lúc đó tôi mới hiểu tại sao mọi người thường trêu đùa các quán trà đá vỉa hè chính là thông thần xã Việt Nam. Có lẽ do ở quê tôi không có nhiều hồ nước, nên đến với Hà Nội, một thành phố với rất nhiều hồ, đã khiến tôi bị choáng ngợp và yêu ngay từ lần gặp đầu tiên. Tôi yêu Hồ Gươm, vốn mang tính biểu tượng là trung tâm của thủ đô, nơi có câu chuyện lịch sử gắn liền với hình ảnh tháp rùa. Tôi yêu Hồ Tây, vốn là một điểm đến lãng mạn, lồng lộng gió chiều với cảnh hoàng hôn, khiến người nhìn phải thổn thức và thốt lên rằng ôi, tuyệt đẹp làm sao. Tôi thường hẹn hò bè bạn ngồi cà phê bên con đường bên Hồ Tây để cùng chuyện trò và ngắm cảnh, cảm giác mình thật gần gũi với thiên nhiên khi thấy Hồ Tây rộng lớn quá. Có đôi khi tôi lại thích ngồi một mình ở một góc hồ, chẳng làm gì cả, chỉ ngồi đó bên chai dừa tươi và một điếu thuốc lá, đưa mắt ngắm nhìn toàn cảnh và cảm nhận cuộc sống diễn ra xung quanh. Với tôi, điều đó cũng thú vị vô cùng. Có những lúc cảm giác tồi tệ như nuốt chửng tâm trí. Tôi muốn trốn khỏi khói bụi ồn ào. Tôi thường xuống chân cầu Long Biên, ngồi bên bờ sông Hồng, ngắm nhìn những ánh đèn của các tòa nhà cao tầng phía bên kia sông, nhìn những dòng xe trên cầu đi lại. Có những hôm, tôi được ngắm cả đoàn tàu chạy vút qua cây cầu trăm tuổi.
rồi nhìn vào dòng nước cuộn trôi, nghe tiếng sóng vỗ bờ rào rạc. Quả thật Hà Nội như hiểu tôi muốn gì, và đã dành tặng riêng tôi một không gian riêng tư và tuyệt vời đến thế. Tôi cũng giống rất nhiều người khác, đều lặn đi khi Hà Nội vào thu. Không khí mùa thu ở Hà Nội đặc biệt lạ thường, không giống nơi nào trên toàn lãnh thổ Việt Nam. Tiết trời mùa thu tuyệt đẹp, dễ chịu, thanh mát, khiến lòng người cũng nhẹ nhàng, tươi vui, nhưng mang chút hoài niệm. Càng gắn bó lâu với Hà Nội, tôi lại càng thấy yêu mùa thu thật nhiều. Càng có thể cảm nhận rõ nét sự độc đáo chỉ có ở mùa thu Hà Nội. Trong không khí mùa thu mà được dạo bước trên con phố Phan Đình Phùng thì quả thực là một cảm giác hoàn hảo và thật khó để diễn tả nó bằng lời. Trên con phố này, tôi bị thu hút bởi những xe hoa hàng rong trên chiếc xe đạp mỏng manh nhỏ bé, là ngập tràn những bông hoa rực rỡ sắc màu đua nhau khoe mình trong nắng thu. Tôi là người rất yêu hoa và thường mua hoa về cắm trong nhà hàng tuần. Điểm thú vị ở Hà Nội là mỗi mùa lại có một loài hoa đặc trưng, và điều này còn được thể hiện rõ trong lời bài hát Hà Nội 12 mùa hoa của nhạc sĩ Giáng Son. Tôi yêu những sắc hoa. Chẳng thơm cũng thể hoa nhài, dẫu không thanh lịch cũng người Tràng An, là hai câu thơ tiêu biểu nói về người Hà Nội, về sự thanh lịch của người Hà Thành. Tôi có thể cảm nhận rõ nhất là trong giọng nói. Cổ nhân có câu, lời nói chẳng mất tiền mua, lựa lời mà nói cho vừa lòng nhau. Với 9 năm sinh sống tại thủ đô và cũng từng được trải nghiệm rất nhiều nơi ở Việt Nam, tôi có thể phân biệt được giọng nói vùng miền, địa phương và giọng nói của người Hà Nội gốc. Âm điệu nhẹ nhàng, dịu dàng, êm ái, thanh âm tình cảm, rõ ràng, tròn vành rõ chữ, là những gì tôi có thể cảm nhận được sự khác biệt giữa người Hà Nội gốc và người địa phương khác. Quả thật với trường hợp của tôi thì khó lòng có thể thưởng thức được hết đặc sản tiêu biểu của Hà Nội. Bởi theo tôn giáo của tôi không được ăn thịt lợn, mà ở Hà Nội nói riêng hay Việt Nam nói chung, người ta thường chế biến món ăn từ thịt lợn rất nhiều. Tôi biết nêm rán Hà Nội là một món ăn truyền thống của người Hà Nội, được rất nhiều người Việt Nam cũng như bạn bè quốc tế ưa chuộng. Nhưng vì có thịt lợn nên tôi không thể ăn ngoài hàng quán, nên tôi đã nghĩ ra cách tự chế biến ở nhà và thay thế thịt lợn bằng thịt bò. Khi thưởng thức món nêm được chế biến khá kỳ công, tôi cảm nhận được cái vị thơm ngậy, ngon ngọt đậm đà của nêm rán Hà Nội. Ngoài ra tôi cũng thường ghé bắt đàn để ăn bún riêu cua, đến Phùng Hưng để ăn phở bò, rồi ăn phở gà trộn ở phố Hàng Hòm, nộm bò khô ở phố Hồ Gươm, hay tụ tập bạn bè ăn uống thì sẽ đến Thi Xác để quây quần bên nồi lẩu bò nhúng giấm. Một đặc sản khác gắn liền với đời sống của người nông dân Hà Nội mà tôi rất ấn tượng, đó chính là cốm, một món quà của lúa non. Cốm có cái vị rất đồng điệu với một món ăn ở quê hương tôi. Khác một điều là cốm được làm từ lúa non, còn món ăn ở quê tôi lại được làm từ lúa mì non. Nhưng đều có vị thơm thơm, dẻo dai, ngọt béo. Quả thật Hà Nội nhỏ nhưng có võ, với bao nhiêu đặc sản như níu giữ vị giác của con người, khiến thực khách khi đã ăn là sẽ không thể nào quên được. Sau khi tốt nghiệp khoa Việt Nam học của trường Đại học Hà Nội vào tháng 6 năm 2016, tôi đã quay trở về Palestine để làm việc. Nhưng chinh tháng ở quê nhà, tâm hồn tôi như chia làm hai nửa, một nửa ở Palestine và một nửa ở Hà Nội. Sau 9 tháng nhớ Hà Nội da diết, tôi mới biết rằng tình yêu tôi dành cho Hà Nội lớn đến nhường nào. Và tình yêu đó xuất phát từ chính tình yêu mà tôi dành cho Palestine quê hương tôi. Do vậy, tôi đã quyết định quay lại Hà Nội và sẽ gắn bó với Hà Nội lâu hơn nữa. Và đến thời điểm hiện tại,
tôi có thể chắc chắn khẳng định rằng Hà Nội chính là quê hương thứ hai của mình.